Chàng trai chỉ dựa vào một cành cây và một đoạn dây sắt mà câu được một con cá lớn. Lập tức làm hai lão đại câu cá bên cạnh ngây người. Vãi chưởng, hai đứa mình câu nửa ngày chẳng được gì. Thằng nhóc này làm thế nào vậy? Thật là kỳ quái. Hắn ta thậm chí còn chẳng thèm đánh mồi. Tuy nhiên bọn họ không biết rằng chàng trai này vừa mới sáng hôm nay mới vừa xuyên không đến Nam La Cổ hạng năm 1960. Ký chủ cũng tên là Trần Đại Bảo giống như hắn. Hắn không chỉ sở hữu một hệ thống rộng hơn 500 mét vuông, không gian còn có thể thông qua bất kỳ vật thể nào làm trung gian để cảm nhận môi trường xung quanh. Đại ca, cá này để đâu ạ? Người nói là em trai của Trần Đại Bảo, Trần Tiểu Quân. Tiểu Quân, đệ đào một cái hố nhỏ bên mép nước, cho ít nước vào rồi thả cá vào đó là được. Ha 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 ha, này chàng trai, cá của các cháu cứ để vào xô của bác đi. Lúc nào về thì mang đi. Nhóc con cũng khá đấy. Thế này mà cũng câu được cá. Hê hê, Trần Đại Bảo nhìn cần câu vào cái xô của bác lớn, đảo mắt một vòng, trong lòng đã nảy ra ý định. Bác ơi, cháu câu thêm một con cá nữa, dùng hai con cá đổi lấy cần câu và xô của bác được không? Ha ha ha, thế chẳng phải là bác chiếm hời của cháu sao? Thế này đi, lát nữa nếu cháu lại câu được cá, bác tặng cháu nửa cân lương phiếu. Dạ được, cảm ơn bác. Bác cứ chờ xem nhé. Trần Đại Bảo men theo cần câu, dùng ý thức cảm nhận tình hình dưới nước. Về một cái lại câu được một con cá mè khoảng 2 cân. Bác ơi, hai con cá này cho bác cả đấy. Ông cụ nhìn thấy hai con cá này, vui mừng hớn hở, lấy ra nửa cân lương phiếu và 3 hào, đưa cho Trần Đại Bảo. Chàng trai khá lắm, coi như bác chiếm hời của cháu rồi. Những thứ này thuộc về cháu hết. Cá thì bác mang đi nhé. Cảm ơn bác. Lão Trần, ông cũng nhường tôi một con đi. Lấy con nhỏ kia thôi là được rồi. Bọn trẻ ở nhà tôi đang đợi ăn thịt đây. Hừ, lão Vương này, ông đừng có mà mơ. Nhà tôi cũng đang có 3 đứa cháu nội đây. Chỗ này còn chẳng đủ ăn đây này. Anh ha. Mấy phút sau, Trần Đại Bảo lại câu lên được một con cá chép nặng khoảng 2 cân. Này chàng trai, ta dùng 1 cân lương phiếu đổi lấy con cá này của cháu nhé. Vương đại gia, cháu và em trai vẫn chưa được ăn gì cả. Ông cho cháu nửa cân lương phiếu với 5 hào đi. Lát nữa cháu còn đi mua đồ ăn cho em trai. Thời đại này không cho phép buôn bán đâu. Bị bắt được thì không phải chuyện đùa đâu. May mà Trần Đại Bảo còn nhỏ tuổi, lại thêm ở đây không có người ngoài. Vương đại gia do dự một chút rồi gật đầu đồng ý. Sau khi Vương đại gia đi, nửa ngày làm việc, Trần Đại Bảo lại câu được mấy chục cân cá. Nhiều cá thế này nhà mình cũng ăn không hết. Chi bằng đến công xã Cung Tiêu đổi ít tiền và lương phiếu. Trần Đại Bảo đến công xã Cung Tiêu, đem cá lớn đổi lấy tiền và lương phiếu. Cá nhỏ thì giữ lại để nhà mình ăn. Tiếp đó lại dùng một phần tiền mua một ít đồ dùng hàng ngày và đồ ăn. Thấy mặt trời đã xuống núi, cậu liền mang theo thành của chiến thắng cùng Trần Tiểu Quân đi về nhà. Trần Đại Bảo năm nay 15 tuổi, mẹ ruột mất từ sớm. Cha là Trần Đại Hải cùng góa phụ Chu Quế Lan đã lập nên một gia đình mới. Chu Quế Lan lúc về nhà chồng có dắt theo một người em tên là Lưu Hải Đào. Sau đó Trần Đại Hải và Chu Quế Lan lại sinh thêm cho Trần Đại Bảo một đứa em trai là Trần Tiểu Quân và 2 đứa em gái Trần Đông Mai và Trần Hồng Mai. Đại Bảo, cả ngày hôm nay các con đã đi đâu thế? Mẹ và cha con lo sốt cả vó lên đây này. Mẹ, đại ca của con giỏi lắm nhé. Hôm nay câu được rõ là nhiều cá. Đại ca còn mua cả màn thầu nữa. Tối nay nhà mình được ăn ngon rồi. Trời đất ơi, sao lại mua nhiều màn thầu thế này? Cái này đã là gì? Đại ca em còn dùng số cá này đổi được khối tiền đấy. Trần Đại Bảo trong lòng thở dài một tiếng. Thằng em này của mình cái miệng đúng là nhanh thật. Xem ra tiền không giữ nổi rồi, lấy ra thôi vậy. Tổng cộng bán được 22 đồng. Mua rượu, gia vị với màn thầu hết một ít rồi. Chỉ còn lại chừng này thôi. Đại Bảo, con giỏi quá. Đi câu cá một ngày mà bằng cả tháng lương của cha rồi. Ha ha ha, thằng nhóc này khá đấy. Cá bán cho ai thế? Cha cứ yên tâm đi. Số cá đó đều bán cho công xã Cung Tiêu hết rồi. Không ai bắt bẻ được nhà mình đâu. Ha ha ha, được. Con trai cha hiểu chuyện rồi. Đúng rồi, cá này còn bao nhiêu? Cha ơi, mấy con này đều là cá nhỏ. Có 8 con lận. Mấy con to bị đại ca bán hết rồi. Trần Đại Hải nhìn vào thùng gỗ, giật cả mình. Giỏi thật, thế này mà là cá nhỏ à? Thế cá to chắc phải nặng 2-3 cân nhỉ? Cha ơi, con to nhất hơn 5 cân lận đó. Chu Quế Lan, bà lựa 2 con cá bỏ vào túi đi. Bảo Đại Bảo và Hải Đào mang sang cho sư phụ chúng nó. Sư phụ của Trần Đại Hải là Nhất Trung Hải ở viện bên cạnh, cũng chính là đạo đức thiên quân lừng danh.
Trần Đại Bảo vốn không muốn dây dưa gì với viện bên cạnh quan hệ, nhưng ngặt nỗi cha mình lại chính là đại đệ tử của người ta. Hai anh em vừa ra khỏi cửa thì gặp thím Lý hàng xóm. Đại Bảo, cá này mua ở đâu thế? Thím Lý, cá này cháu câu ở Hồ Côn Minh hôm nay đấy. Cha cháu bảo tụi cháu mang cho Nhất sư phụ ở viện bên cạnh. Đợi hôm nào cháu câu được nhiều, cháu cũng sẽ biếu thím một con. Ha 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 ha. Đứa trẻ ngoan, thật là ngoan quá. Các cháu mau đi đi. Hai người đi tới đại viện số 95. Vừa vào đến viện trước, đã bị một người đàn ông tầm 40 tuổi chặn lại. Cậu cả nhà họ Trần, cá này là các cháu câu đấy à? Nghiêm Phú Quý vừa nói vừa định thò tay vào sờ cá. Trần Đại Bảo vội vàng né tránh thầy Nghiêm. Cái này là con câu ở Hồ Côn Minh đấy. Cha con bảo con mang sang biếu sư phụ ạ. Thưa thầy Nghiêm, không sờ được vào cá. Trong lòng thầm tiếc nuối, lão Nhất nhận được cậu đồ đệ tốt thật đấy. Hai đứa đi đi. Hai người bước vào trung viện, thấy một người phụ nữ trẻ đang giặt quần áo. Đây chính là Bạch Liên Hoa Tần Hoài như nổi danh khắp vùng. Lúc này, một gã thanh niên từ trong gian nhà phụ bước ra. Trông cũng khá bảnh bao, nhưng sắc mặt có chút âm trầm. Đại Bảo, cha mày lại gửi đồ ăn cho sư phụ đấy à? Người này là chồng của Tần Hoài Như, cũng là đồng môn của cha cậu, Già Đông Húc. Chú già, là cha bảo cháu mang tới ạ. Trần Đại Bảo nói xong, liền không thèm dây dưa với nhà này nữa. Cả nhà này chẳng có ai tốt lành, cứ tránh xa ra cho lành. Cuối cùng cũng đến nhà Nhất Trung Hải. Nhất đại bà thấy hai đứa vào, vội vàng đon đã chạy ra đón. Đại Bảo, Hải Đào, sao hai đứa lại mang đồ ăn sang nữa thế? Sư nương, hôm nay con câu được ít cá, nên mang hai con sang cho người và sư phụ nếm thử ạ. Ha ha ha, thật là đứa trẻ ngoan. Cha con thật là có lòng. Trung Hải ơi, Đại Bảo sang biếu đồ ăn này. Ha ha ha. Nhất Trung Hải từ trong nhà đi ra, vừa đi vừa cười, ngoan lắm. Cảm ơn hai đứa nhé. Ăn này bà nó, bà mang một con cá này sang cho Long lão thái thái đi. Hôm qua tôi còn nghe bà ấy nói cả tháng nay chưa được miếng thịt cá nào vào bụng. Chúng ta giữ một con là đủ rồi. Hem, cái ông Nhất Trung Hải này, sao so với phiên bản mình xem trên tivi lại thấy không giống lắm. Rời khỏi nhà Nhất Trung Hải, Nhất đại bà còn lấy cho hai anh em ít lạc. Hai anh em về đến nhà, Trần Đại Bảo thấy Trần Đại Hải đang uống rượu, bèn lôi chỗ lạc ra để lên bàn, cho ông có thêm đĩa đồ nhắm. Ha ha ha. Đại Bảo, hai đứa về rồi đấy à? Trần Đại Bảo thấy cha mình đang vui vẻ, liền nhân cơ hội muốn đi chợ đen. Cha, tối nay con muốn đến chợ đen xem thử. Sau này con sẽ câu được rất nhiều cá, cũng có thể đổi được ít tiền. Nhưng nhà mình không có phiếu, con muốn đi xem tình hình thế nào. Trần Đại Hải do dự một hồi, hay là để cha đi cùng con nhé. Con đi một mình cha không yên tâm, để ông nội bà nội mà biết được, chẳng phải sẽ lột da cha ra sao? Không được, không được. Đại Bảo, chỗ đó nguy hiểm lắm. Đứa trẻ như con không được đi đâu. Cha ơi, con chỉ là một thằng nhóc thôi, chẳng ai để ý đâu. Cha không thể đi được. Cha là công nhân chính thức, lỡ như bị bắt được thì không phải chuyện đùa đâu. Đại Bảo nói đúng đấy. Nhà mình ơi, anh không được đi đâu. Ăn xong bữa tối, Trần Đại Bảo đi về hướng chợ đen. Khi sắp đến lối vào chợ đen, có một thanh niên chặn cậu lại. Đứng lại, trước khi đến chợ đen, Trần Đại Bảo đã ghé qua công viên Bắc Hải tìm một góc không người, lấy cần câu từ trong không gian ra, rồi quăng chỉ ra thật xa giữa mặt nước. Sử dụng ý niệm, cậu thu hết đám cá gần đó vào không gian. Chỉ một lát sau, trong không gian đã đầy ắp cá. Đợi đến khoảng 11 giờ đêm, Trần Đại Bảo mới đi về phía chợ đen. Đứng lại, mua hay bán? Bay sạp ở chợ đen phải nộp phí đấy. Trần Đại Bảo xoay tay cho gã kiểm tra. Tôi không có đồ bán. Gã đàn ông liền cho cậu vào. Trần Đại Bảo thong dong dạo quanh. Không gian của cậu có thể trồng trọt, nên cậu muốn đổi ít hạt giống. Tìm mãi mới thấy một người bán thóc. Chị ơi, thóc này bán thế nào? Cậu em à, thóc này chị không bán, chỉ đổi lấy lương thực thôi. Đổi thịt à? Lương thực với thịt tôi không có. Cháu có ít cá đây, bác có muốn đổi không? Phải là cá lớn trên 4 cân nhé. Lũ trẻ ở nhà đang thèm thịt quá rồi. Thôi bỏ đi, tôi cũng ngồi đây nửa ngày rồi. Cá 5 cân đổi lấy 2 cân lúa nhé, được không? Bác đợi cháu ở đây nhé, cháu đi lấy cá. Trần Đại Bảo đi đến một con ngõ vắng người, lấy từ trong không gian ra một con cá chấm cỏ nặng hơn 5 cân, rồi bước ra ngoài. Trên đường về đi ngang qua một sạp bán khoai tây. Cậu em, chỗ tôi có khoai tây này. Một con cá thế này đổi 7 cân khoai tây thì sao? He he, được ạ. Anh đợi tôi đổi xong lúa đã nhé. Trần Đại Bảo dùng cá đổi lúa với bà chị kia, sau đó lại lấy ra một con cá khác, đến sạp khoai tây đổi với người anh kia. Cậu em, chỗ tôi còn ít hoa quả nữa, cậu có lấy không? Có những loại quả gì à? Phương Bắc mình thì có quả gì được chứ? Giờ chỉ có ít táo với hồng thôi. Cháu chỉ cần một quả táo và một quả hồng là được. Cháu gửi tiền mua nhé. Thôi, toàn đồ nhà chồng cả ấy mà.
Tặng cậu đấy, không lấy tiền đâu. Cảm ơn anh nhé. Anh có cách nào kiếm ít lúa mạch không? Nhà tôi cũng có ít lúa mạch, nhưng không còn nhiều lắm. Mai tôi mang cho cậu, được chứ? Cháu chỉ cần 1 cân là đủ dùng rồi. Mai cháu sẽ tới tìm anh. Trần Đại Bảo thấy bên cạnh có sạp trống, liền lấy mấy con cá ra bày bán. Chẳng mấy chốc đã bán sạch bách. Tổng cộng thu được 163 đồng. Trần Đại Bảo rời khỏi sạp hàng, tìm đến một người bán phiếu. Anh ơi, chỗ anh có những loại phiếu gì? Chỗ tôi phiếu gì cũng có. Nói xem cậu cần loại nào. Trần Đại Bảo dùng hơn 50 đồng mua một ít lương phiếu. Phiếu thịt, phiếu bánh kẹo, phiếu rượu, phiếu thuốc lá và phiếu vải. Chàng trai, cậu có thực lực đấy. Lúc Trần Đại Bảo chuẩn bị đi ra ngoài, chợt thấy có người bán trứng gà, liền bao trọn cả giỏ trứng đó luôn. Trần Đại Bảo về đến nhà, mọi người trong nhà đều đã ngủ say. Cậu đặt giỏ trứng lên bàn bếp, rồi bới ít cho củi từ trong lò ra, thu vào trong không gian. Cậu dùng sức mạnh không gian cắt khoai tây thành từng miếng nhỏ, dùng cho củi để kích cho đống khoai tây này mầm. Kế đến đem chúng vùi vào trong đất, lại trồng thêm 2 loại trái cây và mỗi thứ 1 hạt lúa. Chỉ có thể đợi đến ngày mai thôi, hiện tại cậu không có nhiều nước đến thế. Sáng hôm sau, Trần Đại Bảo ngủ dậy rồi đi xuống bếp. Đại Bảo, đống trứng này là con mang về đấy à? Hôm qua con lại ra Bắc Hải câu cá, dùng số cá đó đổi lấy chỗ trứng này đấy gì ạ? Sau này nhà mình chỉ cần điều kiện cho phép, cố gắng mỗi sáng đều được ăn 1 quả trứng. Con sẽ nghĩ cách. Đại Bảo nhà mình đúng là giỏi giang thật. Nhưng mà trứng gà bây giờ là đồ hiếm đấy. Nhà mình cũng không cần ăn mỗi ngày đâu. Lâu lâu ăn một bữa cho biết vị là được rồi. Đến giờ ăn sáng, cả nhà vừa húp cháo rau dại vừa ăn trứng. Trên mặt ai nấy đều lộ vẻ cực kỳ mãn nguyện. Các con à, các con được ăn trứng là phải cảm ơn anh cả đấy. Sau này đứa nào dám không nghe lời anh cả, mẹ sẽ vả lệch mồm đứa đó luôn. Ha ha ha, Đại Bảo là anh cả. Thương yêu các em là chuyện nên làm mà. Đúng rồi Đại Bảo, hôm qua con đi chợ đen, cảm thấy thế nào? Ở đó cá bán chạy lắm ạ. Hôm nay con sẽ câu thêm ít cá nữa. Tôi đến đi đổi lấy ít lương thực và phiếu. Anh cả, em muốn đi cùng anh nữa. Hôm nay anh không dắt theo ai hết. Các em ở nhà lo mà đọc sách đi. Anh về sẽ mang đồ ngon cho các em. Ăn sáng xong xuôi, Trần Đại Bảo bắt xe buýt đến Di Hòa Viên, tìm một chỗ vắng người, bắt đầu thu cá vào không gian. Cá ở đây nhiều hơn hẳn, mà toàn là cá lớn thôi. Rất nhanh, cá trong không gian lại chất thành núi nhỏ. Anh lại thu thêm lúa nước trong hồ vào. Trong không gian rắc hạt giống lúa lên trên. Không ngờ còn thu được một chiếc vòng vàng, trên đó có khảm đá quý, kiểu dáng cũng vô cùng tinh xảo. Còn có một miếng ngọc bội, chẳng biết là của vị quý nhân tiền triều nào đánh rơi. Hôm nay thế là đủ rồi, phải để lại ít cá cho mấy ông cần thú nữa chứ. Ha ha ha, Trần Đại Bảo đi tới công xã Cung Tiêu, bán 50 cân cá, được 25 đồng. Lại dùng phiếu, bánh ngọt và 2 đồng mua ít bánh lữ đà cồn và bánh yêu thiệt bính. Lúc quay về viện, vừa vặn gặp em trai Lưu Hải Đào. Hải Đào cầm lấy này, lát nữa chia cho các em ăn. Cảm ơn đại ca. Hải Đào đứa trẻ này cũng thật đáng thương. Theo Chu Quế Lan bước chân vào nhà họ Trần, lúc mới đến còn bị Trần Đại Bảo bắt nạt, nên từ nhỏ đã hình thành tính cách khép nép cẩn trọng. Trần Đại Bảo quay về phòng mình, anh thử dùng ý thức để thúc chín đống khoai tây đó. Phát hiện thấy thật đáng tiếc, anh trồng tổng cộng gần 500 gốc khoai tây. Chờ sau khi thúc chín được gần 350 gốc, anh phát hiện miếng ngọc bội trong không gian đã biến mất tiêu. Vãi thật, chẳng lẽ dùng ý thức thúc chín là tiêu hao ngọc thạch sao? Phen này lỗ nặng rồi. Anh lấy 2 củ khoai tây lớn đi tới nhà bếp, thấy Chu Quế Lan đi làm về đang nấu cơm. Đại Bảo đói rồi hả con? Chờ chút, sắp xong ngay đây. Dạ con không đói. Con có 2 củ khoai tây ở đây. Mẹ sao thêm đĩa khoai tây sợi chua cay nhé. Ngoài ra con còn có một con tem và 20 đồng. Mẹ cũng cất đi nhé. Đại Bảo ngoan lắm. Mẹ đang lo nhà mình sắp hết dầu. Rồi đây này, ăn tối xong, Trần Đại Bảo lại đi tới cổng chợ đen. Người canh gác rõ ràng đã nhận ra anh. Tiểu đệ, lại là cậu à? Đại ca, em có 500 cân cá ở đây. To là cá lớn trên 3 cân. Ông có lấy không? Dĩ nhiên là lấy rồi. Chú em, cậu đợi ở đây một lát, để tôi đi gọi đại ca của chúng tôi qua đây. Một lúc sau, người đó dẫn một người có dáng vẻ đại ca đi tới. Chú em, tôi là người quản lý ở đây. Tôi họ Ngô, cứ gọi tôi là Ngô ca là được. Ở đây cậu có cá bán à? Ngô ca, em có 500 cân cá ở đây. Con nhỏ nhất cũng trên 3 cân. Con lớn nhất nặng 10 mấy cân. Các anh có lấy không? Dĩ nhiên là lấy rồi. Số cá này của cậu khá lớn đấy. Mỗi cân tính giá 1 đồng 1. Tôi lấy hết luôn. Ngô ca thật sảng khoái. Đúng rồi, em còn có 1000 cân khoai tây. Toàn là khoai tây lớn trên nửa cân. Cái này các anh cũng lấy chứ? Lấy chứ, chỉ cần là đồ bỏ vào miệng được.
thì bây giờ đều là hàng cực hắc. Khoai tây tính 7 hào 1 cân. Thu mua vậy được không? Được, mua ca. Hợp tác vui vẻ. Trần Đại Bảo bán hơn 500 cân cá và hơn 1.000 cân khoai tây. Tổng cộng thu về 1.261 tệ. Ha ha, giờ mình đã là đại gia ở thời đại này rồi. Tiếp đó, Trần Đại Bảo đến chợ đen, tìm lại người hôm qua đã đổi khoai tây cho mình. Chú em, cậu đến rồi à? Đây là 1 cân lúa mạch. Đại ca, đây là con cá lớn nặng 4 cân. Tôi dùng con này để đổi nhé. Được không? Quá được luôn ấy chứ. Cảm ơn chú em nhé. Ở đây tôi còn ít hạt giống ngô. Cậu có muốn không? Muốn chứ, ông có bao nhiêu? Trần Đại Bảo vui mừng khôn xiết. Mùa này ngô vẫn chưa chín mà. Trên thị trường cũng không có hạt giống ngô. Tôi có 5 cân hạt giống ngô ở đây. Nhưng tôi không lấy cá nữa. Cần 20 đồng tiền mặt. Được, cầm lấy đi. Cậu ấy nghĩ mình nên mua một chiếc xe đạp nữa. Liền tìm đến đại ca bán phiếu. Có phiếu xe đạp không? Có, 60 đồng 1 tờ. Lấy 1 tờ, tôi lấy thêm 10 phiếu giày nữa. Phiếu rượu và thuốc lá mỗi loại 40 tờ. Phiếu kẹo sữa đại bạch thỏ 3 cân. Phiếu đường trắng 5 cân đưa cho ông. Tổng cộng là 103 đồng. Sáng hôm sau khi Trần Đại Bảo thức dậy, Chu Quế Lan và Trần Đại Hải đã đi làm rồi. Đại ca, mẹ để lại trứng gà và bánh cho anh này. Còn có cả cháo loãng nữa. Anh mau ăn đi. Đợi đại ca ăn cơm xong, anh sẽ dẫn mấy đứa ra bách hóa tổng hợp chơi. Đại ca, anh đúng là tốt nhất luôn. Ăn sáng xong, Trần Đại Bảo dẫn mấy đứa nhỏ hướng về phía đại lộ Vương Phủ Tỉnh mà trên đường gặp Tần Hoài Như đang đi mua thức ăn. Đại Bảo à, nghe nói dạo này cháu câu cá giỏi lắm. Hôm nào đi câu nữa thì dắt dì theo với nhé. Trần Đại Bảo vạn lần không ngờ tới, vừa mới gặp mặt mà Tần Hoài Như đã nói mấy lời này. Đại Bảo à, hôm nào đi câu thì cho dì theo với. Hồi nhỏ dì cũng hay ra bờ sông câu cá lắm. Thế mà, dạo này cá ở Hồ Côn Minh không còn nhiều nữa. Cháu cũng 2 ngày rồi không đi. Trần Đại Bảo tuy không có mấy thiện cảm với bà ta, nhưng cũng chẳng việc gì phải đắc tội. Dù sao chuyện bà ta làm cũng chẳng liên quan gì đến mình. Hơn nữa với tư cách là vợ già Đông Húc, Tần Hoài Như rất là thạo việc. Thôi được, lúc nào đi câu cháu sẽ gọi dì là được chứ gì. Thằng Bàng Cảnh nhà dì mấy ngày nay ngửi thấy mùi cá nhà cháu, nó cứ nháo nhào lên mãi đấy. Cái thằng Bàng Cảnh này tuổi tốt à? Cách mấy con ngõ mà cũng ngửi thấy mùi cá tanh. Vất vả là mới thoát khỏi sự đeo bám của Tần Hoài Như. Đám người Trần Đại Bảo đi đến bách hóa tổng hợp, mua một ít vải vóc và bánh kẹo, còn mua cho mỗi người trong nhà một đôi giày và tất. Đến khu bán xe đạp, Trần Đại Bảo suy nghĩ một lát, cảm thấy bây giờ mua xe đạp thì vẫn chưa đúng lúc. Buổi trưa, Trần Đại Bảo dẫn các em đến nhà hàng Toàn Tụ Đức, gọi 3 con vịt với ít ngô. Mấy thứ này mình ăn ở đây hết luôn. Lát nữa lúc về, em sẽ mang về cho cha một phần cơm. Sức ăn của mấy nhóc này đúng là đáng nể thật. 3 con vịt quay cùng với bánh tráng bị quét sạch sành xanh. Mấy đứa ăn đến mức bụng tròn lẳn. Tiểu Quân còn ăn đến mức nấc cột liên hồi. Đại ca, khi nào mình lại tới? Ăn nữa đi. Thật sự là quá ngon luôn. Được rồi. Sau này đứa nào có thành tích học tập làm anh hài lòng, anh sẽ đi đổi phiếu vịt quay, thưởng cho đứa đó một con vịt quay. Nếu thi cuối kỳ mà đứng nhất, anh sẽ thưởng riêng thêm 2 tệ nữa. Đại ca, nếu không thi tốt thì có cho em ăn phao câu vịt không ạ? Con đòi phao câu à? Thi không tốt là anh tác động vật lý vào mông đấy. Ha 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 ha. Trên đường về nhà, Trần Đại Bảo lại ghé vào công xã Cung Tiêu. Anh biết cha mình thích nhâm nhi chút rượu chè, thuốc lá, nên đã mua 2 trái tây phượng tử và 1 cây thuốc đại tiền môn. Tổng cộng hết 9 đồng 4 hào. Lúc nghỉ trưa, Trần Đại Bảo đã trồng 50 cây ngô trong không gian. Lúa mì cũng trồng được 100 mét vuông. Vừa mới thúc chín được mấy cây ngô thì anh buồn ngủ không chịu nổi nên đã thiếp đi. Lúc tỉnh dậy thì trời đã sập tối. Trần Đại Bảo đi vào bếp, chuẩn bị làm món đầu cá cay tê và cá nấu dưa chua. Một lúc sau, Trần Đại Hải đi làm về. Đỡ hơn chưa con trai? Đang làm món gì mà thơm thế này? Cha, hôm nay con làm món đầu cá cay tê với cả cá nấu dưa chua nữa. Con còn mua cho cha một chai tây phượng tử. Hôm nay cha cứ uống cho đã, cho đỡ mệt mỏi nhé. Ha ha ha. Con trai tôi lớn thật rồi. Để cha đi gọi sư ông con qua đây, chúng ta cùng ăn cho vui vẻ, náo nhiệt. Cha, Trần Đại Bảo vừa định ngăn lại thì bóng dáng cha đã biến mất rồi. Trần Đại Bảo thở dài một tiếng. Lúc này Chu Quế Lan cũng bước vào. Đại Bảo, dì thấy bọn hải đào đều được đi giày mới rồi, có phải con dẫn tụi nó đi mua không? Dì ơi, con cũng mua cho dì và cha mỗi người một đôi đấy. Ở ngay trong phòng 2 người đó, với cả 10 đôi tất nữa. Cái thằng bé này thật là biết tiêu tiền. Hơn nữa dì cũng chẳng thiếu cái gì, tiêu tiền vào đó làm chi? Miệng bà ấy tuy nói thế, nhưng chân lại bước nhanh về phòng mình.
Một lúc sau, Nhất Trung Hải và Nhất Đại Bà đi cùng Trần Đại Hải bước vào. Sư nương, người xem đây là giày mới Đại Bảo nhà em mua cho em đấy. Đẹp không? Đẹp lắm. Thật sự rất tốt, Quế Lan ạ. Cô thế này cũng coi như khổ tận cam. Lai rồi, Đại Bảo lớn rồi còn hiểu chuyện như thế. Sau này cô và Đại Hải tha hồ mà hưởng phúc. Nhất Đại Bà cười hớn hở nói. Có lẽ vì chạm vào dây thần kinh nhạy cảm trong lòng, bà ấy không tự chủ được mà thoáng buồn. Sư phụ, sư nương, hai người mau ngồi đi. Trần Đại Bảo bưng món cá dưa chua và đầu cá cay tê lên bàn. Đang định vào bếp ăn cơm cùng các em. Nhất Trung Hải gọi cậu lại. Đại Bảo, con gọi mấy đứa nhỏ qua đây hết đi. Đều là người nhà cả. Đừng câu nệ mấy thứ này nữa. Hơn nữa đông đủ thế này mới náo nhiệt. Sau khi mấy đứa trẻ ngồi vào chỗ, Trần Đại Hải nâng ly kính Nhất Trung Hải một ly. Sư phụ, con đã muốn mời thầy và sư nương qua nhà ăn cơm từ lâu. Tiếc là điều kiện không cho phép. Hôm nay nhờ bàn thức ăn Đại Bảo chuẩn bị, thầy cho mình cùng uống một bữa thật đã. Ha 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 ha. Được lắm Đại Hải à. Giờ cũng chỉ có anh là còn nhớ tới sư phụ. Tôi đã dạy ra hơn chục đứa đệ tử rồi. Nhưng nói về nhân cách, anh là nhất đấy sư phụ. Bây giờ ai cũng sống khó khăn. Mấy đứa sư đệ chắc cũng do nhà cảnh túng thiếu. Có tâm mà lực bất tòng tâm thôi ạ. Nhất Đại Bà ở bên cạnh nghe thấy bèn bĩu môi. Đại Hải, tôi với sư phụ đều chẳng phải hạng tham món lợi nhỏ của ai. Nhưng nhắc đến là lại thấy bực mình. Cứ như cái nhà họ già kia kia, không những không hiểu kính sư phụ, mà còn hở tí là qua nhà vay tiền. Đã thế lại chẳng bao giờ thấy trả. Nhất Trung Hải cắt ngang lời Nhất Đại Bà. Thôi, không nhắc mấy chuyện đó nữa. Nay ngày vui, chúng ta cứ uống rượu ăn thịt đi. Nhất Đại Bà cực kỳ thích vị của món đầu cá cay tê. Vừa ăn vừa tấm tắc khen. Đại Bảo à, cho nấu món này không hề thua kém mốc trụ đâu. Vị ngon thật đấy. Hi hi, sư phụ, sư nương nếu mà thích ăn, lần tới cháu làm nhiều chút rồi gửi qua cho hai người. Thằng bé này thật là hiểu chuyện. Nhất Trung Hải thấy mấy đứa trẻ ăn uống có vẻ khép nép, đoán chừng là tụi nhỏ còn hơi gò bó. Mấy đứa cứ tự nhiên mà ăn đi. Ta với sư nương các cháu già rồi, không ăn được bao nhiêu đâu. Sư phụ, trưa nay tụi nó chén tận 3 con vịt quay rồi, nên giờ chắc cũng chưa thấy đói lắm đâu ạ. Nhất Trung Hải nghe vậy thì giật mình kinh ngạc. Chà, Đại Bảo à, chẳng lẽ câu cá lại kiếm được nhiều tiền đến thế sao? Cháu tuổi đời còn nhỏ, cẩn thận đừng để phạm sai lầm đấy nhé. Trần Đại Bảo biết ông cụ nói vậy không có ý xấu, mà là đang lo lắng cậu đi chệch hướng. Sư phụ, cá cháu câu được, đều bán cho công xã Cung Tiêu và Trạm Thu mua. Ai mà bắt bẻ gì được cháu chứ? Với lại thời buổi khó khăn như bây giờ, chỉ cần chúng ta không gây rối cho tổ chức, tự lực cánh sinh, gian khổ phấn đấu, thì phạm lỗi gì được cơ chứ? Ha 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 ha, nhóc con, cháu biết tự lượng sức là được rồi. Sư phụ già rồi, ngại nhất là mấy chuyện rắc rối thị phi. Một bữa cơm khiến Nhất Trung Hải và Nhất Đại Bà đều vô cùng thỏa mãn. Sau khi tiễn hai người họ về, Trần Đại Bảo quay trở lại phòng mình. Vừa vào phòng đã nghe chú Quế Lan gọi lớn. Hải Đào, Tiểu Quân, hai đứa đi bưng nước rửa chân cho anh cả đi. Hi hi, xem ra địa vị trong gia đình của mình đang tăng vùn vụt rồi đây. Một lúc sau, Hải Đào và Tiểu Quân hồn hà hồn hển, mồ hôi nhễ nhại khiêng một bồn gỗ, đầy nước ấm vào phòng. Hải Đào, Tiểu Quân, lại đây anh em mình cùng rửa đi. Thôi khỏi đại ca, chân anh thối kinh khủng. Có phải anh bị nấm chân không đấy? Đừng có lây sang cho tụi em nha. Mấy thằng danh ngứa đòn rồi đúng không? Hai đứa nói xong liền cười hì hì chạy khỏi phòng. Trần Đại Bảo định đuổi theo tác động vật lý, tiếc là Trần đã lỡ cho vào bồn nước rồi. Rửa chân xong, Trần Đại Bảo lại thúc chín hết đám ngô, thu hoạch được tổng cộng 60 bắp ngô. Lại thể lúa cũng đã bắt đầu trổ bông, ước chừng ngày mai là có thể thu hoạch. Giờ anh bắt đầu thèm vị cơm trắng rồi đấy.